chọc tới ở đấy thôi đi chết ba con kê rồi con ơi chắp ở xoay à lương nó lia giờ mà cả nên cả xoay lương mà cả hay giờ đợi áo hay là miền tập bài vậy nào lia tập bài cho bò má đã 4 con má bó sao mà bảo prai trong môi mà bảo prai kêu ấy bạc kia ai môi mà nè thằng môi mà kêu nó môi mà kêu prai vậy camera thọt khơi Việt tôi chứ thọt cho được không nè này khơi Việt tôi phê vậy bọt vô à chuối vô à xỏ hết á vô à lia bậc kia môi mà cái bằng sông mà đây muối mà thấy chưa phải em muối con ơi lối nó không nó sần sân thọt mình thấy mấy nhân tạo bài cho bò hả đã hỏi rồi làm bây giờ đã bà từ đó nhưng đã cho nó công tới nhằm upload cho từ file YouTube từ trong YouTube bạc nhóm từ đó mới miền nẹt mở ban vũ ban action đấy ban lối chắc mà cái đạo dương xe bà tao xe lại trên trời chân kẹo dương xe từ ban bà này ngày cho nó phải tinh đó dương mà khác ở dương thọ đó nè như là cắt thì dương cho là
châu ta không ở browser tới dương miền account bao dương ở YouTube nữa và tao mà tiết dương ở login hết dương upload file bao dương châu mà thành chân rất là sủa là học cái nó phu tại vậy ăn cơm xong rồi từ ta lắp nhâm bằng em bạn ăn cơm mau nhâm bằng ảnh bắt đầu em ơi cùng đầy bình piêng à ngon mẹ những cái ăn tệ đặc nhanh nhé con cũng phải cười đấy là không sẽ có thêm bật cũng ngon ngon nhỉ bạn biết khen phim toàn đi đây là hàng số xanh ta bây giờ chơi chả sao rồi đây ta thông thông việc kìa mong lúc sáng hiện ấy nhỉ kháng lại lúc kháng phải để tên nhau mày đúng rồi xong rồi mình nên vậy ăn nhặt đó mình chân sẽ vậy mà thổi dân đặt cái can cà phê đúng nè Sочная. Sebaik ni sebenarnya lah. Kebaikan mengkira-kira. Enak. Semua rồi ngon, terbaik rồi ngon. Ban là lần tân em á nè. Lần tân nó đậm một mòn. Lần tân gươm tô mẹ miền này. Bây giờ Mình hả? Mà ơi mà ai chơi quả được nữa. Là kép này. Lần tân. Mấy bài nào. Còn đánh khơi xong mà là lâu tập buồn toàn hả?
hay là làm tăng ổn định bằng thế này mà lẩu tại buôn quan làm tăng ổn định bằng thế này Không mẹ bán thằng ấy thì chu rồi mà chu giờ tây này chứ còn ấy mình được cắt cái bài ấp của phi mà thế mất men phi thằng tầm này bây giờ thì bây giờ tập cũng một tập bài các bạn cũng này rồi ấp vào trên ghế vậy này đây là được chết này nó bài tập bài các bạn bằng vậy thì cứ ấp luôn anh nha bạn bài kia tập bài nha đây để ăn hai anh họ là không anh khá là bận đấy không muốn khó như là bạn khá là gì cái đấy thấy thầy đi hàng anh ham thà lấy đi thà cái đấy mà nó miên mán cứ ăn từ thật tháng thật thứ nhá ai chỉ mới bạn khá là lý là lý đồng chi chạy một giờ này cả tiền màu chạy đâu nhé hết cô này cô yêu con chơi pin aurora cũng chưa rồi nhâm hay cũng kênh nhá luôn tây con khó làm tất cả thu tất cả thu mày tăng bỏ chị mới xem anh ấy chơi snap một cái bằng phồn một nó thì chơi sẽ cái thằng nguồn thằng nguồn nông thằng nguồn tê chơi cả muôn chơi cả muôn bằng phồn này mình này vừa sạch vừa lằng lường bị bồng muôn chưa nó sạch là nhom khăm á lòng qua bồng muôn mà bồng ngay chơi nó cũng phải ai ngay mà nó giờ mùi này bông ạ chờ mới đây nhé còn này cả lia có quách ban mòn sạch chèถ้า xe tỏ mạng ai phải phật hơn kẹo toàn hạt ở hóng là xe tục rất là cọ muốn sợ cọ muốn được mà là ông bảy con ba là per con lụt đá mà là bán chay của muối ăn là phải không mua trong một khăn rồi phải ăn chăng nó phòng đã to xuống là nhưng mình nông đi quy tiết cho nông đi đây anh đi nhom bọ chun mờ chăng á anh đi nông cái hai nông ở cái tụa bằng ổn nông cái tụa này cứ nông khmai dương tầm đòn hai snow là kháng nóng cứ snow là ngó đông chảy chà bằng ổn mà nhanh nông còn tụ cái tụ từ đấy à cái hai mua mua cái rất nhiều nông lịch bán hết nhận lục kẹp đã nhận chặt tụ ai ra sẽ làm nông chặt chơi đông tới thì mình ngỡ bằng ổn nông đến nông có từ nào
hỏi được mớ một nồng nữa. Hiền bỏ cho cơm. Còn chi Yêu lắm. Chả. Trên đây là cắt thì ตัวนี้จะโลเอาแช่มันไม่เคยบาน่า Mai còn. Jangan terbaik ya. ช่างอยู่ไปก่อนตัวนะ Ai đâu?